Chào mừng mọi người đến với kênh đầu tư phong cách của em. Và lời đầu tiên em rất cảm ơn mọi người đã có thể ủng hộ em trong thời gian qua. Bởi vì hiện tại kênh của em đã được 30 subscribe và em hy vọng điều đấy sẽ tiếp tục tiếp diễn trong tương lai. Và hôm nay như mọi người có thể thấy, chúng ta đã bị một vố rất là đau khi nhận được một phiên upthrust. Quả nhiên thật đau lắm. Hôm nay mọi người có thể thấy tự VN Index nó đã có những nhịp tăng mạnh mẽ luôn ấy, tăng rất là nhiều lên cả tận 1299 cơ. Nhưng mà cuối phiên thì nó lại làm mọi người ai cũng sốc ngan khi mà đã giảm gần 10 điểm. Đấy, như mọi người có thể thấy đây, thì đây những ngành nào cũng bị giảm. Tuy nhiên thì em vẫn giữ vững lập trường của mình là dòng bank và những dòng liên quan tới tài chính vẫn giữ được vị thế của mình. Như ở đây mọi người có thể thấy là dòng tiền vẫn tương đối là tốt hơn so với tổng thể nhé, của ngành tài chính nhé. Chứ mọi người thấy hôm nay nó giảm tận 9 điểm cơ. Thì cũng như em đã nói với mọi người, khả năng thị trường tuần này và tuần sau nó sẽ giảm về trendline này, sau đấy hấp thụ và xử lý nguồn cung, sau đấy mới có thể bứt phá lên. Thì khả năng về vùng này thì mọi người sẽ bắt đầu xác định được những ngành mà nó sẽ mạnh hơn thị trường. Còn hiện tại thì theo em thấy chỉ có xuất hiện của sóng ngân hàng thôi, thì em nghĩ sóng ngân hàng vẫn không còn đủ. Em có nói với anh chị rồi, sóng ngân hàng là không đủ, nên là anh chị hãy xem đây, hãy thay đổi tư duy một tí, coi đây như là một trong những cơ hội. Thậm chí em còn muốn nó tụt thêm để em có thể xác định nhiều cổ phiếu tiềm năng hơn để em có thể mua. Thì trong bối cảnh thị trường này thì cũng tương đối là khó đối với tổng thể ngành, bởi vì chỉ có ngành tài chính là vẫn giữ vững ổn, mức ổn so với thị trường thôi. Thì khả năng hôm nay em sẽ mang đến anh chị hai mã cổ phiếu liên quan tới dòng bank. Thì như những phiên trước thì em có nói với anh chị về mã CTG đúng không? Thì hôm nay tiếp tục mã CTG mọi người có thể thấy vẫn là sắc xanh. Vẫn là sắc xanh. Tuy CTG nó đã giảm, tuy VN Index nó đã giảm 10 điểm cơ, nhưng mà CTG nó lại tăng này. Thì anh chị có thể thấy nó đang đi một cái nền khá là đẹp ở trên đây. Thì cũng như là những video trước thì phân tích kỹ thuật thì đang trong mô hình cốc tay cầm, rồi trong khung nền giá thứ hai và đang tạo ra nền giá thứ ba rồi, thì anh chị vẫn có thể kỳ vọng CTG trong thời gian sắp tới. Tuy nhiên hiện tại thì thị trường đang khá là xấu, thì mọi người có thể cân nhắc đợi thêm vài phiên nữa. Hiện tại nhá, anh chị có thể thấy nó khá là nhạy cảm, nên là em mong anh chị ở đây không ai FOMO cả. Hãy giữ cái đầu lạnh, không được FOMO giúp em, bởi vì FOMO ấy, anh chị sẽ dễ bị đu đỉnh. Ví dụ như là PDR thì anh chị em nghĩ là tối phiên này thì đa số mọi người cũng sẽ mua, bởi vì nó break khỏi trendline thì cũng bắt đầu FOMO ở khúc 23.000 xong bị đánh xuống. Thì đấy, nó khá là nhạy cảm, nên là em mong anh chị không FOMO. Thì quay về với CTG thì em vẫn đang kỳ vọng của nó đi trong một biên sideways thôi, bởi vì anh chị có thể thấy hiện tại dòng tiền cũng thanh khoản cũng đang mức bình thường, không cao lắm. Thì thời gian sắp tới khả năng đi trong vùng này thôi, thì anh chị có thể cân nhắc nhé. Hôm bữa em có khuyến nghị với anh chị đâu đấy vùng này, vùng 36.500, thì bây giờ nó đã có thể giảm xuống vùng 36.200, thì khả năng anh chị có thể cân nhắc thêm 5%. Còn không thì tùy vào khẩu vị rủi ro của mọi người, mà mọi người có thể cân nhắc từ 5 đến 10%. Thì
Để mà đẹp nhất thì khả năng là em sẽ khuyến nghị mọi người khi mà nó phải đi kèm với thanh khoản nhé. Mọi người phải nhớ với em là nó phải đi kèm với thanh khoản, một cây vôn khá là to. Em cần một cây vôn to, bởi vì này mọi người có thể thấy ở đây nhé, biết bao nhiêu này người bị kẹt hàng ở đây này, ở đây này, ở đây này, xong nhá, phải có người mua ở đây này, xong lại có người mua ở đây. Đấy, bây giờ để mà nói mà nó có thể bứt lên liền thì lại không được, bởi vì anh chị có thể thấy người nguồn cung nó đông như vuông nguyên ấy, mà nguồn cầu thì nó lại hơi ít, nên là khả năng là sẽ đi sideways xử lý vùng cung trước, sau đấy thì đâu đấy một cây vôn to xuất hiện đâu đấy tầm như thế này, thì đấy là một trong những tín hiệu xác nhận để anh chị có thể mua cây vôn to đi kèm với kết quả to, và có thể bước qua khỏi vùng giá 37.100, thì đấy là điểm chúng ta có thể tham chiến. Thì mã thứ hai thì như anh chị có thấy VPBank, thì tại sao em khuyến nghị? Thứ nhất, anh chị có thể thấy là nó đã liên tục đi một cái nền tích lũy khá là lâu, từ 31 tháng 10 2023 đến hiện nay đến 11 tháng 9 và bắt đầu tăng rồi. Thì khả năng vẫn là đi nền thôi, bởi vì anh chị có thể thấy cây nến này nó cũng là nó bị cụt đầu, nên nó chứng tỏ vẫn còn nguồn cung, thì khả năng là sẽ đi sideways. Tuy nhiên thì trong phương pháp Wyckoff VSA thì mọi người nên nhớ cái quy luật là nguyên nhân càng lớn thì kết quả càng lớn. Đây thì mọi người có thể thấy cái nguyên nhân nó đã liên tục đi sideways trong khoảng gần cả năm nay, gần một năm rồi. Đây mọi người có thể thấy cổ phiếu liên tục được hấp thụ ở những biên sideways như thế này, và đến đây thì nó tương đối là cạn thôi, thì nó đã có thể bứt phá lên khỏi cái vùng sideways và tiến đến một cái nền mới. Thì hiện tại em vẫn kỳ vọng nó sẽ đi một cái nền sideways, tuy nó là một mã khá là mạnh hơn so với thị trường, nhưng mà một mình nó thì không thể chứng minh điều gì, thì khả năng vẫn là đi sideways từ vùng 19.700 đến vùng 20.100. Thì mọi người có thể cân nhắc trong vùng này để có thể đưa ra tỷ trọng, thì khả năng nếu mọi người muốn tạo vị thế cho mình thì có thể đặt cược 5%, và khi cả dòng bank nó đã có thể xác nhận để tiến vào chu kỳ thứ hai của con sóng, thì mọi người có thể cân nhắc thêm 10% hoặc là all in, bởi vì như em đã nói, khi mà nó đã có thể bứt phá qua vùng này, khi cả một ngành ngân hàng có thể bứt phá qua khỏi vùng đó, chứng tỏ điều gì? Chứng tỏ đã có những dòng tiền thông minh tham gia vào thị trường, thì đấy là lúc mà chúng ta có thể tham chiến, bởi vì chúng ta là những nhà tư đầu nhỏ lẻ và không thể có những tác động nhiều và lớn đến thị trường, thì chúng ta nên đi theo những dòng tiền thông minh. Thì đấy, trong VSA, dòng tiền thông minh xuất hiện ở những cây vol như thế này anh chị. Thì đấy, đây là những lúc mà dòng tiền thông minh đi vào. Tuy nhiên thì đây chúng ta lại tới cái định luật là nỗ lực kết quả, nỗ lực cao, nhưng tuy nhiên thì kết quả lại không được như mong đợi, thì nó sẽ đi sideways. Đó là điều hiển nhiên để có thể xử lý lại nguồn cung của nó. Thì em vẫn kỳ vọng vào VPBank có thể có những nhịp sideways và điều chỉnh trong phiên này, để chúng ta có thể có một điểm mua đẹp nhất, và em có thể muốn kỳ vọng nó lên 25.000 đâu đấy, thì nó cũng tầm 25%, bởi vì đây là mã ngân hàng mà đã liên tục đi tích lũy trong vòng một năm, thì em rất là kỳ vọng vào mã này, và thậm chí nó đang chứng tỏ sự phân hóa của mình trong phân lớp ngân hàng. Thì đấy là hai mã cổ phiếu mà hôm nay em giới thiệu đến mọi người.
Thì em rất cảm ơn mọi người đã ủng hộ em trong thời gian qua. Thì nếu mọi người có thắc mắc điều gì thì có thể comment trong phần bình luận và em sẽ giải đáp thắc mắc với mọi người. Cũng như là nếu mọi người thấy hay thì cho em xin một nút subscribe cũng như một nút like để em có thể phát triển kênh của mình. Và hiện tại em cũng đã vừa tạo ra một link group Zalo để mọi người có thể tham gia và có thể nhận được những khuyến nghị cũng như là đặt ra những câu hỏi trực tiếp, và em sẽ là người trả lời trực tiếp trong đấy, và những thông tin cập nhật liên tục về thị trường trong đấy. Thì nếu mọi người có hứng thú thì có thể bấm vào đường link bên dưới. Em cảm ơn ạ.